Xin chào các bạn, hôm nay Như Tuyết sẽ tập hát bài Tân Cổ Hoàng Tử Mặc Nám. Xin mời các bạn cùng lắng nghe. Dạ, tiền nữ sinh ra mắt hoàng tử và dương phi. Tiền nữ đến đây xin được hát để chúc mừng đêm hôn lễ. Tôi xin hát bài tình lỡ hai phương. Tiễn người đi là ly biệt trọn đời, là giang dở ly tan, là nát vụn một linh hồn. Tôi bây giờ chỉ là phế nhân, tâm tối mù lòa biết nương tựa vào ai khi ánh sáng không còn, khi họ đã tâm. Tôi đến nơi đây để chúc tụng cho người, đêm lân phòng được nồng ấm yêu đương, nơi gác ngọc cung vàng trên uy quyền cao sang. Lời hứa hôm nào ai nỡ đành quên rồi, quên tôi, quên cả một chân tình. Ôi tim đau như ai xé ai cào, ai dẫm nát tim tôi. Hoàng tử ơi, bài hát ấy dở dang như mối chung tình của người con gái nơi rừng núi hoang sơ gian dở. Tôi không đủ sức hơi để hát tròn câu hát ấy, xin người hãy xót thương mà tha thứ tôi vô tình. Tình bạc như vôi thôi lỡ khóc chung tình, đâu dám mơ chi bạc vàng hãy nhung lùa. Chỉ có tấm lòng thành với lời hứa kêu sơn. Ôi cái thói đời dối trá bạc đen, tình không thật nên tình mau dông phù. Bởi tình người nên tất cả đời xuân, mơ một tương lai đắm chìm trong bóng tối. Vì tôi là cảnh hoa sắc xưa, đâu dám mơ ước chi giàu sang. Phận mình nghèo người ta mới quên, quên hết đi ước mơ ngày xưa. Tôi đến nơi đây dâng quà đêm hôn lễ, để chúc tụng cho ai trọn mong ước ban đầu. Đây kỷ vật người trao, xin trả lại cho người. Tự thẹn cho tôi còn ngập ngừng lo ngại, tận mặt bạn tình mà chẳng dám nhận người quen. Tôi như người trong những cơn say, khi biết người ta đã giao bối đêm hợp cần. Trời ơi, tôi có làm điều chi nên tội, chịu trăm đắng ngàn cay với mối tình đầu. Cuộc đời của tôi nổi trôi không bên đời, ăn phần rồi nào có dám trách ai đâu. Chúc ai thắm đượm men tình, hãy trả tôi về với kiếp sống cô đơn. Xin giả biệt. Bài hát của mình đến đây là hết. Như Tuyết xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.